Chào mừng các bạn đã đến với kênh nhiếp ảnh di động của mình. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số cách chụp hình rất là đẹp, rất là ấn tượng bằng chính cái điện thoại của các bạn đang dùng. Nó có thể là iPhone, hoặc là có thể là Xiaomi, Samsung, hoặc là Oppo chẳng hạn. Không sao cả, điện thoại nào cũng chụp ra rất đẹp sau khi các bạn xem xong video clip ngày hôm nay của mình. Sau đây mời các bạn theo dõi tiếp tục các phần hình ảnh và hướng dẫn của mình nhé. Nhớ vẫn like và share, comment và đăng ký kênh để mình có động lực làm thêm những video mới cho các bạn nhé.